Xin chào các bạn. Algeria, tên chính thức là Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Algeria. Đây là quốc gia lớn nhất ở châu Phi và là quốc gia lớn thứ 10 trên thế giới, với diện tích lên tới 2.381.741 km², đồng thời là nơi sinh sống của 45.024.000 người. Lãnh thổ Algeria được bao bọc bởi Địa Trung Hải ở phía Bắc, phần còn lại tiếp giáp với 7 quốc gia và vùng lãnh thổ, bao gồm Maroc, Tây Sahara, Mauritania, Mali, Niger, Libya và Tunisia. Kể từ ngày 18 tháng 12 năm 2019, lãnh thổ Algeria được chia thành 58 tỉnh, thay vì 48 tỉnh như trước. Trong đó, Algiers là thủ đô và cũng là thành phố lớn nhất cả nước với khoảng 1.978.000 người, sinh sống trên diện tích 363 km². Đây cũng là thành phố trên 1 triệu người duy nhất của Algeria. Algiers nằm trong tỉnh cùng tên, trên một ngọn đồi thấp ở phía Bắc, ngay cạnh biển Địa Trung Hải lộng gió. Được hình thành từ những năm 944, thành phố đã cùng đất nước trải qua một bề dày lịch sử đầy biến động, với sự chiếm đóng của các đế quốc trong nhiều thế kỷ, từ Ả Rập cho tới Ottoman và Pháp. Ngay sau khi đất nước giành được độc lập năm 1962, thành phố vẫn phải hứng chịu nhiều tổn thất nặng nề bởi những vụ đánh bom dữ dội trong các cuộc nội chiến. Hiện nay, tình hình quốc gia đã ổn định hơn rất nhiều, cảnh quan của thủ đô cũng được chính phủ đầu tư xây dựng lại. Không chỉ mang vẻ đẹp hiện đại của đô thị sôi động, Algiers còn là nơi lưu trữ nhiều di tích và kiến trúc độc đáo của thời thuộc địa. Tại đây vẫn còn những đại lộ rộng lớn do Pháp xây dựng, những nhà thờ Hồi giáo tráng lệ và đặc biệt là khu vực truyền thống Casbah, nơi lưu giữ những thành tích của thành quách và các cung điện được xây dựng theo kiểu Ottoman. Nhờ giá trị to lớn về lịch sử, văn hóa cũng như kiến trúc, khu vực này đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1992. Về thành phần dân tộc, ngôn ngữ và tôn giáo. Theo thống kê của CIA World Factbook, thì 99% dân số của Algeria theo đạo Hồi và thuộc nhóm dân tộc Ả Rập. Tuy nhiên đây không phải là nhóm dân tộc chính, mà nguồn gốc tổ tiên của họ là người bản địa Berber. Để hiểu rõ hơn, chúng ta sẽ cùng ngược dòng lịch sử trở về đầu thế kỷ thứ 8, khi người Ả Rập bắt đầu chinh phục Algeria. Lúc này những người Ả Rập tích cực truyền bá đạo Hồi và thực hiện chính sách đồng hóa người Berber trở thành người Ả Rập. Hơn nữa, trong thời kỳ này, bản sắc dân tộc của người Berber cũng không thực sự rõ ràng. Họ chủ yếu sống thành các bộ lạc, chứ chưa hẳn là một dân tộc đồng nhất. Chính vì vậy, khi Ả Rập mang theo nền văn hóa mới lạ của mình tới Algeria, thì chỉ sau một thời gian đã được phần lớn người dân hưởng ứng. Đây là tiền đề dẫn tới sự thịnh hành của bản sắc và văn hóa Ả Rập như hiện tại ở quốc gia Bắc Phi rộng lớn này. Còn lại 1% dân số là theo các tôn giáo khác và thuộc nhóm dân tộc châu Âu, chủ yếu là người gốc Pháp, Tây Ban Nha và Ý. Do văn hóa Ả Rập đã ăn sâu vào tiềm thức của người dân Algeria, cho nên tiếng Ả Rập tiêu chuẩn hiện đại cũng trở thành ngôn ngữ chính thức của quốc gia vào năm 1990 và được hơn 72% dân số sử dụng. Tuy nhiên, cũng có một nhóm người theo văn hóa bản địa Berber đã phản đối mạnh mẽ chính sách này vì lo sợ tiếng mẹ đẻ của mình sẽ bị lãng quên. Để dung hòa giữa hai nền văn hóa, chính phủ Algeria đã phải công nhận tiếng Berber là ngôn ngữ quốc gia vào năm 2002 và nâng lên thành ngôn ngữ chính thức vào năm 2016. Bên cạnh đó, tiếng Pháp tuy không phổ biến nhưng cũng được sử dụng rộng rãi trong các cuộc họp chính phủ, trên những phương tiện truyền thông đại chúng, đồng thời cũng là ngôn ngữ được giảng dạy ở các trường tiểu học và trung học. Về địa hình và khí hậu, lãnh thổ Algeria có thể chia thành hai khu vực địa hình riêng biệt là vùng đất ven biển phía Bắc và khu vực sa mạc Sahara rộng lớn trải dài về phía Nam. Đầu tiên là vùng đất ven biển phía Bắc. Khu vực này chỉ chiếm khoảng 16% diện tích lãnh thổ, nhưng lại là nơi tập trung dân cư đông đúc nhất cả nước, bao gồm nhiều thành phố lớn và cả thủ đô Algiers. Địa hình ở đây được đặc trưng bởi những dãy núi kỳ vĩ cùng các đồng bằng màu mỡ. Trong đó, Mitiza là một trong những đồng bằng quan trọng của đất nước, trải dài khoảng 100 km dọc theo ngoại ô thành phố Algiers. Vùng đất màu mỡ này trong quá khứ từng đóng vai trò như một trung tâm nông nghiệp và là vựa lúa mì của quốc gia. Nhưng hiện nay, nhờ nguồn nước ngầm dồi dào cùng với khí hậu ôn hòa, vùng đồng bằng này đã phát triển thêm nhiều cây trồng mới, nổi bật là nho và các loại cây ăn quả có múi. Hơn nữa, việc gia tăng dân số cùng nhiều khu dân cư sầm uất và sôi động xuất hiện đã thúc đẩy quá trình đô thị hóa ở Mitiza trở nên nhanh chóng. Một trong những dãy núi nổi tiếng nhất ở khu vực phía Bắc là dãy núi Tel Aslat thuộc hệ thống Atlas. Dãy núi này kéo dài khoảng 1.500 km và gần như chạy song song với đường bờ biển Địa Trung Hải. Các đỉnh núi của Tel Atlas có độ cao trung bình khoảng 1.500 m so với mực nước biển, tạo thành những ngọn đồi nhấp nhô xen kẽ các hẻm núi sâu hút. Tel Atlas có địa hình khí hậu Địa Trung Hải điển hình với mùa hè khô, mùa đông mưa nhiều và thường xuyên có tuyết rơi. Đất đai ở đây được bồi đắp bởi sông Chelif có chiều dài khoảng 700 km, là con sông dài nhất ở Algeria. Nó tạo thành những thung lũng bao mỡ với cây trồng chủ yếu là lúa mạch, lúa mì.
Chạy song song với theo Atlas, về phía nam là dãy Sahara Atlas. Đây cũng là một dải của hệ thống núi Atlas, bao gồm các đỉnh núi kỳ vĩ, thường có độ cao dưới 2.000 m. Dãy núi này cũng là điểm đánh dấu rìa phía bắc của sa mạc Sahara, nên cảnh quan ở đây giống như một vùng bán sơn địa được bao phủ bởi những cánh rừng sôi bạt ngàn, xen lẫn những đụn cát sa mạc nhấp nhô. Thỉnh thoảng xuất hiện một số thị trấn nhỏ nằm rải rác bên các sườn đồi. Ở giữa hai dãy núi theo Atlas và Sahara Atlas là cao nguyên House Plains. Vùng này có địa hình khá bằng phẳng, trải dài hơn 600 km. House Plains có độ cao trung bình từ 1.100 đến 1.300 m ở phía tây và giảm xuống còn 400 m ở phía đông. Cảnh quan đặc trưng ở đây là những hồ muối lớn do nước tích tụ lại trong mùa mưa. Hồ lớn nhất trong số đó là Chota Chagui với tổng diện tích lên tới 2.000 km². Đây cũng là nơi sinh sống của một số loài động vật rất dễ bị tổn thương như vịt đen, bìm bịp hầu bà bà và linh rừng núi. Do khí hậu khắc nghiệt, mùa hè khô hạn và mùa đông lạnh giá, House Plains đôi khi còn được coi là một phần của sa mạc Sahara, với hoạt động kinh tế chính là chăn nuôi gia súc, đặc biệt là cừu, dê và lạc đà. Tiếp theo là khu vực sa mạc Sahara. Khu vực này chiếm gần 84% diện tích của Algeria, kéo dài từ Sahara Atlas đến biên giới của Niger và Mali. Khí hậu ở đây rất khắc nghiệt, vào mùa hè nhiệt độ có thể lên tới 50 độ C, và ngay cả trong mùa đông, thời tiết sa mạc lúc giữa trưa cũng vẫn khá nóng nực. Mưa thường xuất hiện bất thường và không theo mùa, thậm chí một số khu vực ở đây còn không có mưa trong nhiều năm. Đây cũng là khu vực có dân cư thừa thớt, chỉ chiếm khoảng 10% dân số của cả nước, chủ yếu là người du mục Tuareg. Ở trung tâm của sa mạc là cao nguyên Tademez. Đây là một cao nguyên đá cực kỳ khô hạn vì khu vực này hầu như không có mưa quanh năm và nó có mùa hè nóng nực kéo dài, còn mùa đông thì lại rất ngắn. Đi về phía nam của sa mạc là khối núi đá hiểm trở, nổi bật với dãy Hoggar, được cấu tạo từ đá biến chất khoảng 2 tỷ năm tuổi. Có ngọn núi có độ cao trung bình khoảng 900 m so với mực nước biển và trải rộng trên một diện tích lên tới 550.000 km². Trong đó có đỉnh Tahat ở độ cao 2.908 m là ngọn núi cao nhất ở đây, đồng thời là ngọn núi cao nhất Algeria. Những ngọn núi đá chập trùng nằm giữa vùng sa mạc hoang vu đã tạo nên một cảnh quan thiên nhiên ngoạn mục mà bất kỳ ai khi ngắm nhìn cũng phải kinh ngạc. Nằm về phía đông của dãy Hoggar là cao nguyên Tassili Niger. Đây là địa điểm khảo cổ nổi tiếng của Algeria với hàng loạt gò mộ, vật liệu khối đá từ thời tiền sử. Đặc biệt là hơn 15.000 bản khắc trên đá mô tả những thay đổi về khí hậu, sự di cư của động vật và cuộc sống con người ở sa mạc Sahara từ những năm 6.000 trước công nguyên. Nhờ những giá trị lịch sử quan trọng này, Tassili Niger đã vinh dự được UNESCO công nhận là di sản thế giới với tên gọi Công viên Quốc gia Tassili Niger. Nhìn chung, khu vực sa mạc mặc dù khô cằn và dân cư thưa thớt, nhưng nó lại đóng vai trò như một kho báu của Algeria. Đây là nơi tập trung hầu hết các mỏ dầu và khí đốt tự nhiên của đất nước. Một số thống kê cho thấy quốc gia Bắc Phi này có trữ lượng dầu mỏ đứng thứ 16 trên thế giới, lên tới 12,2 tỷ thùng. Cùng với đó là trữ lượng khí đốt đứng thứ 11 trên thế giới, khiến cho dầu mỏ cũng như hydrocarbon trở thành trụ cột của nền kinh tế Algeria, chiếm khoảng 60% nguồn thu ngân sách của chính phủ, 30% GDP của đất nước và hơn 95% doanh thu từ xuất khẩu. Ngoài ra, khu vực này còn sở hữu nguồn quặng sắt dồi dào cùng nhiều kim loại quý như vàng và kim cương. Với tất cả thế mạnh trên, đã góp phần giúp Algeria trở thành một trong những nền kinh tế lớn nhất châu Phi, với GDP danh nghĩa năm 2020 đạt 147,6 tỷ USD và GDP bình quân đầu người là 3.278 USD, gần tương đương với Philippines, quốc gia chúng ta đã tìm hiểu ở những video trước. Dù không có những khung cảnh lãng mạn như ở châu Âu, những dãy núi hùng vĩ như châu Á hay những cánh rừng nhiệt đới ở Nam Mỹ, nhưng Algeria vẫn có những địa điểm đủ sức mê hoặc những du khách khó tính, từ những thành phố quyến rũ với những con đường quanh co và kiến trúc tuyệt đẹp ở bờ biển Địa Trung Hải, tới những tàn tích La Mã có thể sánh ngang với bất kỳ nơi nào trên thế giới, hay cảm giác phiêu lưu mạo hiểm ở vùng sa mạc rộng lớn phía Nam. Và nếu như có cơ hội đến quốc gia rộng lớn ở Bắc Phi này, thì các bạn có thể tham khảo một số địa điểm mà 5 phút thôi gợi ý dưới đây. Đầu tiên là thành phố Oran. Đây là thành phố lớn thứ hai của đất nước Algeria, đồng thời cũng là một cảng biển nhộn nhịp, luôn tấp nập tàu thuyền. Do còn lưu giữ nhiều công trình kiến trúc thời thuộc địa, cảnh quan thành phố vừa mang vẻ đẹp lãng mạn của Pháp, lại vừa có chút huyền bí của Tây Ban Nha. Oran cũng là một nơi tuyệt vời để lặn biển và thưởng thức ẩm thực tuyệt vời của Algeria. Tiếp theo là thành phố Constantine. Thành phố này nằm ở trên ngọn đồi cao 640 m so với mực nước biển và được bao quanh bởi một khe núi sâu có hình dạng vô cùng độc đáo. Phần lớn các ngôi làng ở đây đều được nối nhau bởi các cây cầu bắc qua những hẻm núi lớn. Điều này mang lại cho thành phố một vẻ đẹp kỳ ảo như trong thế giới cổ tích.
Thật khó để có thể bắt gặp ở một nơi nào khác trên trái đất. Cao nguyên núi lửa Atacor, hay còn gọi là cánh đồng núi lửa Atacor. Cao nguyên này nằm trong vườn quốc gia Ahaga và được hình thành do các hoạt động núi lửa diễn ra cách đây hơn 20 triệu năm. Đến với Atacor, chúng ta sẽ được ngắm nhìn một cảnh quan ngoạn mục với những dòng dung nham đầu đỏ cùng vô số chóp núi lửa hình nón độc đáo. Suối nước nóng Hammam Mascoutin. Đây là một khu phức hợp nhiệt bao gồm 20 suối nước nóng khác nhau, chảy xuống từ trên một gò đá cao khoảng 30 mét, tạo thành những thác nước với nhiều màu sắc tuyệt đẹp. Nước ở đây đã bão hòa với các khoáng chất như sắt và canxi carbonate trong môi trường nhiệt độ cao, tạo nên liệu pháp trị liệu cho những người bị thấp khớp và viêm khớp. Ngoài ra, các bạn có thể ghé thăm một số địa điểm khác như thành phố La Mã Timgad, hẻm núi Goufi, bãi biển Turquoise, vườn quốc gia El Kala và thung lũng Em Giáp. Vậy là đến đây chúng ta đã khép lại hành trình khám phá đất nước Algeria. Các bạn thấy quốc gia này như thế nào? Hãy để lại suy nghĩ dưới phần bình luận cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.